Chào mừng các bạn đến với Tử Vi Đổ Số. Đây là clip số 68. Luận về sao Hỷ Thần. Hành, hỏa, loại, thiện tinh, đặc tính, may mắn, vui vẻ, tăng tài lộc, cưới gả, sinh con, thi cử đỗ đạt. Cách cục đẹp, hồng hỷ tố vũ, minh tinh màn bạc, phụ tinh. Sao thứ 8 trong 12 sao thuộc vòng sao bác sĩ theo thứ tự, bác sĩ, lực sĩ, thanh long, tiểu hao, tướng quân, tấu thư, phi liêm, hỷ thần, bệnh phù, đại hao, phục binh, quan phủ. Phân loại theo tính chất là thiện tinh, ý nghĩa cơ thể, hậu môn, ý nghĩa hỷ thần ở cung mệnh, tính tình, người có lòng tốt, vui tính. Ý nghĩa hỷ thần với các sao khác, hỷ thần gặp long trì, phượng các cả ba sao đều chỉ sự vui mừng, báo hiệu cho sự may mắn về thi cử hoặc về công danh hoặc về hôn nhân hoặc về sinh nở. Nói chung, đây là điềm lành về nhiều mặt. Hỷ thần gặp đào hoa hay hồng loan có sự may mắn về tình duyên. Trong tinh thần đó, hỷ thần ghép với một số sao khác sẽ làm lợi thêm các tinh của sao đó. Cụ thể như hỷ thần gặp thiên mã, tràng sinh hay thiên mã, hóa lộc hay gặp phong cáo, quốc ấn. Có nghĩa đắc lợi về vận hội, về tiền bạc, về danh giá. Ý nghĩa hỷ thần ở cung tận ách, dễ có bệnh trĩ, ung nhọt, nếu đi chung với các sao địa kiếp, điếu khách. Người vì vui chơi, giải trí mà dễ mắc tai họa. Người khi mắc bệnh hoặc gặp tai họa thường được may mắn có người cứu giúp. Ý nghĩa hỷ thần ở cung phu thê, cũng trong ý nghĩa chính là may mắn. Hỷ thần đóng ở cung nào ban sự lành và lợi cho cung đó. Sao này ví như một hệ số về may mắn, bất luận hậu quả của sự may mắn đó có lợi hay hại. Hỷ thần đi với đào hay hồng thì vợ chồng xứng đôi. Ý nghĩa hỷ thần ở cung huynh đệ, hỷ thần, thiên diêu, anh chị em chơi bời, phóng túng. Ý nghĩa hỷ thần ở cung tử tức, hội hỷ dưỡng hoặc thêm quang quý, sinh con thần đồng. Con thần nhân giáng hạ, người được may mắn về đường con cái. Con cái thông minh, hòa đồng, vui vẻ, hiếu thảo với cha mẹ. Ý nghĩa sao hỷ thần ở cung tài bạch, người hay được may mắn về tiền bạc, hay được khen thưởng, trúng giải, trao tặng tiền bạc. Người hay chi tiêu tiền cho các hoạt động giải trí, vui chơi. Ý nghĩa sao hỷ thần ở cung phúc đức có sao hỷ thần. Nhà có mồ mả ở bãi đất cát, đất nóng. Hỷ thần và thiên hỷ thủ cung phúc đức, nhà dễ có mồ kết mả phát. Mọi người trong dòng họ vui vẻ, thân thiện, quan tâm, quý mến nhau. Ý nghĩa sao hỷ thần ở cung điền trạch, xung quanh nhà nhiều nơi vui chơi, giải trí. Hội nhiều tài tinh có thể đương số mở kinh doanh tổ chức sự kiện, nhà hàng, quán hát. Người hay được may mắn về đất cát, dễ được cho, tặng của tiền. Đất ở thường nơi đất nóng hay lẫn nhiều cát. Ý nghĩa sao hỷ thần ở cung quan lộc, người hay được may mắn trong công việc, công danh. Dễ có tiếng tăm và nổi tiếng, nhiều người hâm mộ. Sao thiên hỷ thủ mệnh rất tốt khi làm các nghề về liên quan tới các hoạt động giải trí, tổ chức sự kiện, vui chơi, nghệ thuật. Làm bác sĩ thì làm về khoa hậu môn trực tràng. Ý nghĩa sao hỷ thần ở cung nô bộc, thiên hỷ thủ cung nô tạo nên môi trường có nhiều bạn bè, nhiều người vui tính, tốt bụng, hay giúp đỡ nhau. Người dễ kết thân với bạn bè, cấp dưới, đồng nghiệp. Bạn bè là những người phóng khoáng, không toan tính thiệt hơn, hay làm vui lòng nhau, hay rủ nhau đi chơi, hội tiệc. Ý nghĩa sao hỷ thần ở cung thiên di. Hỷ thần cư thiên di là người ra ngoài luôn vui vẻ, hiền lành, được nhiều người tin tưởng và gặp nhiều may mắn. Cung thiên di có hỷ, hồng, đào là người ra ngoài nổi tiếng, nhiều người hâm mộ, đi xa làm nên việc lớn. Người ra ngoài có nhiều người hâm mộ, quý mến và giúp đỡ. Ý nghĩa sao hỷ thần ở cung phụ mẫu. Sao hỷ thủ cung phụ mẫu, cha mẹ là người luôn vui vẻ, hòa đồng, được nhiều người quý mến. Cha mẹ hay chia sẻ, tâm sự mọi điều với con cái. Hỷ thần khi vào các hạn hỷ thần là vui mừng sớm.
Chữ thần có nghĩa là sớm, buổi sớm. Sao hỷ thần cũng báo hiệu cho hỷ sự, may mắn. Tùy theo các sao đi kèm sẽ giúp giải đoán phương diện nào được may mắn. Tuy nhiên, nếu gặp điếu khách, sự may mắn đó bị suy giảm hay tiêu tán đi vì điếu khách chế hóa được sự may mắn của hỷ thần, ngộ phượng các thành phượng múa. Kết phần sao hỷ thần. Hãy like và share để lan tỏa tình yêu tử vi. Chào thân ái.